Sau ánh hào quang lộng lẫy của sân khấu, có lẽ nhiều người chỉ nhìn thấy một vết sẹo trên cánh tay của Tiêu Chiến, nhưng không biết rằng đó chỉ là phần nhỏ bé nhất trong vô số vết thương trên cơ thể anh. Trong quá trình quay một bộ phim, anh từng bị ngã ngựa và rạn xương ống chân. Với bất kỳ ai, chấn thương nghiêm trọng như vậy đều không phải chuyện nhỏ, nhưng anh không chọn nghỉ ngơi quá lâu. Sau khi trở về Bắc Kinh điều trị chỉ 3 ngày, anh đã tiêm thuốc giảm đau và quay lại đoàn phim ở Nội Mông để tiếp tục quay. Điều khiến người ta xót xa hơn là trên đường từ Bắc Kinh trở lại Nội Mông, anh lại gặp tai nạn xe, bị thương nặng ở vùng bụng bên, thậm chí lúc đó không thể đứng dậy nổi, phải nằm một lúc lâu mới gắng gượng đứng dậy được. Nhưng ngay cả như vậy, anh vẫn không chọn lùi bước. Sau đó, tất cả việc tiêm giảm đau và khâu vết thương đều mời bác sĩ đến hiện trường thực hiện. Anh không đến bệnh viện, cũng không dừng lại bước chân. Do liên tục tiêm thuốc giảm đau, sức đề kháng của anh suy giảm nhanh chóng. Suốt hơn nửa năm trời luôn trong tình trạng kiệt sức và bệnh tật đan xen. Trên tay và chân anh gần như đầy dẫy vết thương. Và sau khi hoàn thành bộ phim này, khi bước vào đoàn phim tiếp theo, tình trạng sức khỏe của anh đã rất tệ, gần như là gắng gượng làm việc trong bệnh tật. Trong quá trình quay Tàng Hải Truyện, anh nhiều lần ra vào bệnh viện, thậm chí còn từng ngất xỉu vì say nắng. Những vất vả này, có lẽ phần lớn mọi người không hề biết đến. Anh âm thầm chịu đựng tất cả, không khoe khoang, cũng không cầu xin sự thương hại. Có người mắng chửi anh, có người nghi ngờ anh, nhưng anh chưa từng biện hộ, chỉ dùng hành động hết lần này đến lần khác để chứng minh sự chuyên nghiệp và kiên trì của mình. Anh là diễn viên, là người của công chúng, nhưng hơn hết, anh là người làm việc chăm chỉ, dốc toàn bộ sức lực cho từng tác phẩm. Tôi viết ra những điều này không phải để biện minh cho anh, cũng không nhằm khiến ai cảm động. Chỉ là với tư cách một khán giả bình thường, tôi thật lòng cảm thấy xót xa. Vì vai diễn, anh gần như dốc hết toàn lực, mang đầy thương tích để hoàn thành trọn vẹn bộ phim. Xứng đáng với danh xưng diễn viên, cũng không hổ với hai chữ chuyên nghiệp. Sự bùng nổ của Tàng Hải Truyện chính là sự đền đáp xứng đáng nhất cho những gì anh đã cống hiến. Diễn xuất và sự nỗ lực của anh cuối cùng cũng đã được nhiều người nhìn thấy và công nhận. Những giọt mồ hôi và nước mắt từng rơi này đã hóa thành tràng pháo tay và tiếng tán dương hôm nay. Có lẽ anh không phải là diễn viên hoàn hảo nhất, nhưng chắc chắn anh là một trong những người nỗ lực và chân thành nhất. Mong rằng mọi tác phẩm sau này của Tiêu Chiến đều sẽ thuận lợi. Mong anh không còn phải mang thương tích mà bước tiếp. Mong rằng tất cả những nỗ lực và kiên trì ấy cuối cùng sẽ được đáp lại bằng sự dịu dàng và trân trọng. Có thể Tàng Hải Truyện chưa đạt được độ chặt chẽ như Lang Nha Bang ở một số tuyến quyền mưu, nhưng mạch truyện tổng thể nhịp nhàng, liên kết chặt chẽ giữa các nút thắt vẫn đủ để khán giả cảm thấy bất ngờ và hấp dẫn. Chưa kể, sự phù hợp cao giữa dàn diễn viên như Tiêu Chiến, Trương Tịnh Nhi, Hoàng Giác, Chu Kỳ, Trung Hàn Lương với nhân vật của mình cũng nhận được sự công nhận rộng rãi từ khán giả. Đặc biệt là Tiêu Chiến lần đầu đảm nhận vai chính trong một bộ phim quyền mưu, thể hiện nhân vật cực kỳ chính xác, khiến khán giả thấy được một chàng trai dù xa vào vòng xoáy báo thù vẫn giữ được bản chất lương thiện. Vì vậy, Tàng Hải Truyện bùng nổ là kết quả của thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Trịnh Hiểu Long chắc chắn đã nhìn thấy tiềm năng của tác phẩm này. Chính sự khiêm nhường, không đòi công,